Xin chào các bạn. Hình ảnh mà các bạn đang chiêm ngưỡng chính là bức tượng bàn tay khổng lồ hay còn gọi là La Mano del Desierto, một tác phẩm điêu khắc đầy ý nghĩa của nghệ sĩ người Chile Mario Irarrázaval. Với chiều cao 11 mét, những ngón tay thon dài vươn lên từ cát tạo nên một cảm giác vừa hùng vĩ vừa cô đơn giữa khung cảnh cằn cỗi của sa mạc Atacama, một trong những vùng đất khô cằn nhất trên trái đất. Sa mạc này từ lâu đã nổi tiếng với những cồn cát cao chót vót, các ngọn núi lửa hùng vĩ và những cánh đồng muối trắng muốt, tạo nên một bức tranh thiên nhiên tuyệt đẹp và bí ẩn. Nhưng trong thời gian gần đây, nó đang phải đối mặt với những thách thức lớn về môi trường và xã hội. Chính sự đô thị hóa nhanh chóng cùng việc khai thác tài nguyên thiên nhiên đã đẩy Atacama vào tình thế xung đột giữa bảo tồn và khai thác, khiến cho những giá trị văn hóa và sinh thái độc đáo tại đây trở nên dễ tổn thương hơn bao giờ hết. Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu về vùng sa mạc rộng lớn này nha. Sa mạc Atacama, nơi khô cằn nhất hành tinh. Nằm ở độ cao 3.200m so với mực nước biển, Atacama bao phủ phía bắc Chile và một phần nhỏ ở phía nam Peru với tổng diện tích lên tới 128.000 km². Được hình thành từ 3 triệu năm về trước, hiện nay đây là sa mạc khô cằn nhất thế giới, chủ yếu do nó nằm giữa dãy núi Andes và dãy bờ biển Chile. Điều này đóng vai trò như những rào cản, ngăn chặn nơi đây nhận lượng mưa cần thiết hình thành từ Thái Bình Dương và Đại Tây Dương. Mặt khác, do ảnh hưởng của dòng chảy Humboldt đã vận chuyển nước lạnh từ Nam Cực đến các bờ biển của Chile và Peru, khiến cho gió biển bị hạ nhiệt. Đồng thời dòng chảy này còn làm giảm đi sự bốc hơi của nước và khiến cho các đám mây mang mưa khó hình thành. Yếu tố cuối cùng góp phần hình thành nên tình trạng khô cằn đó là có một đồng bằng núi lửa cao và rất rộng được gọi là Altiplano. Nó bao phủ phía tây và tây nam của Bolivia, tây bắc Argentina, một phần phía bắc Chile và một phần phía nam Peru. Trong đó phần nằm ở Chile đã ngăn các cơn bão từ vùng Amazon xâm nhập vào quốc gia này. Sa mạc Atacama nổi tiếng với điều kiện khí hậu khắc nghiệt, nơi lượng mưa chỉ xảy ra với tần suất rất hiếm hoi, từ 1mm trở lên. Thậm chí có những khoảng thời gian lên tới 400 năm không ghi nhận mưa ở khu vực trung tâm của sa mạc. Tuy nhiên, từ tháng 1 đến tháng 2 hàng năm, khu vực này lại trải qua cái gọi là mùa đông vùng cao, mang đến những cơn mưa và bão điện thường xuyên. Vào ban đêm, Atacama trải qua sự biến động nhiệt độ lớn, có thể giảm xuống đến -25 độ C tại Olagu, trong khi ban ngày nhiệt độ dao động từ 25 đến 50 độ C trong bóng râm. Mùa hè và mùa đông không có nhiều sự khác biệt, do vùng sa mạc nằm gần chí tuyến Nam. Điều kiện khắc nghiệt này đã tạo ra một hệ sinh thái có khả năng thích nghi để sinh tồn. Dọc bờ biển và trong các thung lũng, nhiều loài thực vật như xương rồng, cỏ xạ hương, Ilareta và các loại thảo mộc cứng cáp phát triển, cung cấp thức ăn và môi trường sống cho nhiều loài động vật như cáo, chim, động vật gặm nhấm và bò sát. Có thể nói, Atacama khô cằn đến mức mà nhiều ngọn núi thấp hơn 6.000m xung quanh hoàn toàn không có sông băng. Chỉ có một số đỉnh núi cao như Ojos del Salado nằm trên biên giới Argentina-Chile mới được tuyết bao phủ vào mùa đông. Đây là một ngọn núi lửa dạng tầng thuộc dãy Andes và không rõ lần phun trào cuối cùng của nó là lúc nào. Với độ cao là 6.893m so với mực nước biển, thì nó là ngọn núi lửa cao nhất trên thế giới, đồng thời cũng là đỉnh cao nhất ở Chile. Ngọn núi này được hình thành chủ yếu từ lớp đá andesite cùng với một chút andesite bazan và dacite trong thế Holocene sau kỷ băng hà. Trên miệng núi lửa hiện nay có một hồ nước có diện tích bề mặt là 6.000m² và đây cũng là hồ nước cao nhất trên thế giới. Hồ nước trong và hơi mặn, cho thấy nó chịu tác động của quá trình địa nhiệt. Bên cạnh các hồ nước cùng suối nước nóng rải rác ở một số khu vực thì những mạch nước phun cũng là cảnh quan nổi tiếng của sa mạc Atacama. Nằm ở độ cao 4.320m trên dãy Andes, El Tatio là cánh đồng mạch nước phun cao nhất thế giới. Do được bao quanh bởi nhiều núi lửa đang hoạt động, chúng đã tạo ra hệ thống địa nhiệt duy trì các mạch nước phun tại đây. Ước tính El Tatio thường hoạt động tối đa từ 6 đến 7 giờ mỗi ngày và chỉ riêng trong buổi sáng đã có khoảng 80 mạch nước đồng loạt phun ra, tạo nên một khung cảnh siêu thực. Sự khô cằn của sa mạc Atacama còn được thể hiện rõ nét qua thung lũng sao hỏa, hay còn có tên gọi khác là thung lũng tử thần. Nơi đây được đặc trưng bởi sự hình thành địa mạo và địa hình kỳ lạ, với nhiều tác phẩm điêu khắc đá tự nhiên và cồn cát, đồng thời là một ví dụ rõ ràng về mức độ khô cằn của sa mạc Atacama vì không có loại thực vật hay côn trùng nào phát triển. Nằm cách đó không xa, thung lũng Mặt Trăng cũng sở hữu cảnh quan độc đáo khi được bao quanh bởi những đỉnh núi lởm chởm, những cồn cát cao chót vót, những hang động bí ẩn và những hẻm núi ngoằn ngoèo.
Để chiêm ngưỡng cảnh quan một cách trọn vẹn, du khách thường được khuyến khích đến đây khi mặt trời lặn, từ đó chiêm ngưỡng những tảng đá và cát đỏ của thung lũng như phát sáng trong ánh hoàng hôn mờ dần. Sở hữu cảnh quan hoang vắng, không bị ô nhiễm ánh sáng và nhiễu sóng vô tuyến từ các thành phố và thị trấn đông dân, nên sa mạc Atacama hiện là một trong những nơi lý tưởng nhất để quan sát thiên văn. Đặc biệt, hàng trăm nghìn ngôi sao có thể được quan sát qua kính viễn vọng vì sa mạc này trải qua hơn 200 đêm không mây mỗi năm. Chính vì lẽ đó, một số kính viễn vọng đã được lắp đặt để giúp các nhà thiên văn học trên toàn cầu nghiên cứu vũ trụ, điển hình như đài quan sát thiên văn lớn nhất thế giới, Very Large Telescope. Vốn khô cằn là vậy, nhưng thỉnh thoảng Atacama vẫn xuất hiện những trận mưa bất thường hiếm thấy. Khi mưa đến, nó mang lại sự sống cho vùng đất cằn cỗi và kích hoạt hiện tượng kỳ diệu được gọi là Desierto Florida, hay còn gọi là sa mạc nở hoa. Nó được cho là có liên quan tới El Nino, một hiện tượng khí hậu tự nhiên có ảnh hưởng sâu rộng đến thời tiết toàn cầu, làm tăng nhiệt độ vùng và thúc đẩy sự bốc hơi nước. Một nghiên cứu từ các chuyên gia tại Đại học Công giáo Chile năm 2022 cho biết, sa mạc Atacama đã chứng kiến 15 lần nở hoa trong 40 năm qua do điều kiện khí hậu thuận lợi. Tuy nhiên, những trận mưa bất thường cũng để lại các hậu quả nghiêm trọng. Chẳng hạn như vào tháng 6 năm 1991, khu vực Antofagasta, Tantay và Calama hứng chịu lượng mưa lớn dẫn đến hàng loạt trận lũ bùn và gây thiệt mạng 91 người. Hơn 2 thập kỷ sau, vào ngày 25 tháng 3 năm 2015, một trận lũ lụt khác đã tấn công phần phía nam của sa mạc, ảnh hưởng đến các thành phố Copiapó, Tierra Amarilla, Chanaray và Diego de Almagro, khiến hơn 100 người thiệt mạng. Sự sống trong lòng sa mạc Atacama. Bất chấp điều kiện khắc nghiệt của thiên nhiên, hàng nghìn năm trước đã có nhiều nhóm dân du mục, trong đó có bộ lạc Atacama định cư tại khu vực xung quanh cánh đồng muối Atacama. Với diện tích khổng lồ lên đến 3.000 km vuông, trải dài khoảng 100 km và rộng 80 km, thì đây là một trong những cánh đồng muối lớn nhất thế giới. Từ năm 100 đến năm 500, những người này bắt đầu phát triển các hoạt động nông nghiệp tại khu vực San Pedro de Atacama ngày nay. Nhờ tận dụng nguồn nước ngầm quý giá và địa hình thưa thớt, người dân chăn nuôi gia súc chủ yếu là lạc đà không biếu để phục vụ cho mục đích thồ hàng cũng như lấy thịt, da và len. Họ cũng tạo ra một nền nông nghiệp bậc thang giúp ngăn nước chảy tràn và tối ưu hóa việc tưới tiêu cho cây trồng, bao gồm bí ngô, ớt, đậu, dưa và ngô, nhưng trên hết là khoai tây và hạt diêm mạch. Người Atacama thường bón phân cho cây bằng phân chim biển, được vận chuyển vào đất liền bằng lạc đà. Bên cạnh đó, họ còn mua nhiều loại cá tôm từ những người dân sống ven biển và đổi lại bằng charqui, một loại thịt khô ướp muối mà họ tự sản xuất. Trong hàng nghìn năm, người bản địa Atacama đã phát triển một nền văn hóa độc đáo thích nghi với môi trường sa mạc, đồng thời vẫn duy trì các nét văn hóa và truyền thống của tổ tiên cho đến ngày nay. Dần dần với sự phát triển của ngành công nghiệp khai thác lithium đã giúp khu vực sa mạc này nhận được sự quan tâm nhiều hơn từ chính quyền Chile, đồng thời thu hút thêm một số cộng đồng dân cư khác tới đây sinh sống. Sau một thời gian dài thích nghi, cư dân nơi đây đã phát triển những phương pháp lưu trữ nước đầy sáng tạo bên cạnh nguồn nước từ tự nhiên. Họ khéo léo sử dụng các tấm lưới dày đặc để thu hút nước từ các tầng ngầm nước do tuyết tan chảy trên dãy núi Andes. Sau đó, nước sẽ theo đường ống được dẫn đến từng hộ gia đình. Tại một số khu vực, người dân thu thập nước từ các cơn mưa hiếm hoi, trong khi có nơi sử dụng lưới chắn chuyên dụng để thu nước từ sương mù. Chính nhờ những giải pháp sáng tạo này mà hiện có hơn 1 triệu cư dân đang sinh sống ở các thị trấn và thành phố thuộc sa mạc Atacama. Chẳng hạn như thành phố Calama có diện tích 34,38 km vuông. Bất chấp danh xưng là một trong những thành phố khô hạn nhất thế giới với lượng mưa trung bình hàng năm chỉ 5 mm, thì đây hiện là nơi sinh sống của khoảng 166.000 người. Thành phố này hiện được biết đến như thủ đô của ngành khai thác đồng của Chile vì trữ lượng khoáng sản này cực kỳ phong phú, đặc biệt là từ mỏ Chuquicamata. Nơi này đã hoạt động hơn một thế kỷ và chuyển đổi từ khai thác lộ thiên sang khai thác ngầm. Ngoài hoạt động khai thác khoáng sản, Calama cũng có tiềm năng lớn trong sản xuất năng lượng tái tạo, đặc biệt là năng lượng mặt trời và gió. Nhiều công viên năng lượng mặt trời đã được phát triển tại đây để cung cấp điện năng cho khu vực. Có thể kể đến như nhà máy năng lượng mặt trời Calama 3 có công suất 1 MW hay trang trại gió Valle de los Vientos có công suất 90 MW. Tọa lạc ở khu vực biên giới giáp Peru, Arica là một thành phố nổi bật khác. Với diện tích là 4.800 km vuông thì đây hiện là nơi sinh sống của hơn 223.000 người. Nằm gần Arica là thung lũng Azapa và Luta,
Những ốc đảo trong sa mạc được bồi đắp bởi các con sông trong khu vực, có thể trồng rau, cây ô liu và cam quýt với số lượng lớn. Đó là lý do mà tỉnh này từng trải qua một thời kỳ bùng nổ trong quá khứ nhờ ngành nông nghiệp. Tuy vậy, kể từ năm 1953, chính phủ Chile đã thúc đẩy phát triển đô thị bằng việc thành lập khu tự do công nghiệp và thương mại. Hiện đây là một cảng quan trọng phục vụ cho khu vực nội địa rộng lớn của Nam Mỹ, đồng thời đóng vai trò là cảng tự do cho Bolivia, xử lý một phần lớn thương mại nước ngoài của quốc gia này. Ước tính nó đã xử lý khoảng 6 triệu tấn hàng hóa mỗi năm. Vị trí của thành phố này được củng cố bởi đường cao tốc liên Mỹ dài 30.000 km, kết nối Arica với phần còn lại của Chile ở phía nam và với Peru ở phía bắc. Bên cạnh đó, còn có các tuyến đường sắt nổi bật đi qua đây, thúc đẩy hoạt động vận chuyển hàng hóa và hành khách. Điển hình như tuyến đường sắt Arica-Tacna dài 62 km, kết nối hai thành phố biên giới của Chile và Peru, hay tuyến đường sắt Arica-La Paz có chiều dài 440 km, kết nối thành phố Arica của Chile với thành phố La Paz của Bolivia. Ngoài ra, thành phố cũng được phục vụ bởi sân bay quốc tế Chacaluta với một đường băng có chiều dài 2.170 m. Cảng hàng không này có những kết nối tới miền Nam Peru, miền Tây Bolivia và phần còn lại của Chile. Bên cạnh các ốc đảo và khu định cư, Atacama còn sở hữu những cảnh quan độc đáo, khác biệt với hầu hết những khu vực khô cằn vốn có của nó. Nằm ở phía nam cánh đồng muối Atacama, các đầm phá ẩn giấu của Patinache bao gồm 7 vùng nước màu xanh lam tương phản với màu trắng của bãi muối, khiến nơi đây trở thành một trong những cảnh quan đáng kinh ngạc nhất ở Chile. Điều thú vị là do nồng độ muối cao trong các đầm phá này nên cơ thể bạn sẽ nổi dễ dàng khi ngâm mình tại đây. Tuy nhiên hiện chỉ có 2 vùng nước là phù hợp để thực hiện các hoạt động vui chơi giải trí, bởi phần còn lại đang được bảo vệ để duy trì trạng thái vốn có của chúng. Ngoài ra, hồ Miscanti với làn nước xanh lam đặc trưng cũng là một cảnh quan nổi bật khác. Với hình dạng độc đáo như trái tim, hồ có diện tích là 13,5 km² và nằm trong một lưu vực được hình thành bởi đứt gãy địa chất có tên là Quebrada Nacimiento. Ngay phía nam của Miscanti là hồ Miniquest, một hồ nước lợ rộng 1,6 km². Hai hồ này bị ngăn cách bởi một dòng dung nham có nguồn gốc từ thời kỳ Pleistocene. Đặc biệt, hồ Miniquest không có dòng chảy ra bề mặt, mà chủ yếu nhận nước nhờ vào sự thấm từ hồ Miscanti qua dòng dung nham dọc theo đứt gãy Quebrada Nacimiento. Dù không thể cung cấp nguồn nước trực tiếp cho con người, hai hồ nước này lại đóng vai trò quan trọng đối với hệ sinh thái của khu vực. Cả hai đều nằm ở độ cao hơn 4.000 m so với mực nước biển và tạo ra các vùng ẩm ướt hiếm hoi giữa vùng sa mạc Atacama, từ đó giúp duy trì sự sống cho các loài sinh vật đặc thù như hồng hạc, chim cốc Andes, mòng biển Andes. Điều này không chỉ góp phần bảo vệ đa dạng sinh học mà còn giúp khu vực hồ nước trở thành một điểm đến du lịch độc đáo, nhất là khi chúng phản chiếu với ánh sáng mặt trời và tạo ra những hình ảnh ấn tượng giữa nền đất sa mạc khô cằn. Chile đã chiếm lấy sa mạc Atacama như thế nào? Vào thế kỷ 19, sa mạc Atacama thuộc quyền kiểm soát của Bolivia, Chile và Peru. Tuy nhiên, dưới những lớp cát khô cằn ấy lại ẩn chứa một kho báu với tiềm năng kinh tế vượt trội. Đó chính là các nguồn tài nguyên khoáng sản phong phú như đồng, vàng, bạc và sắt, cùng với những khoáng sản phi kim bao gồm bô, lithium, natri nitrat và muối kali. Trong số đó, natri nitrat là hợp chất hóa học có công thức NaNO3. Muối này được biết đến với cái tên là diêm tiêu Chile hay là diêm tiêu Peru, để phân biệt với kali nitrat là một chất rắn màu trắng tan trong nước. Natri nitrat được biết đến nhiều nhất nhờ công dụng trong sản xuất chất nổ cũng như phân bón, và nguồn tài nguyên này có mặt dày đặc ở sa mạc Atacama, biến nơi đây thành nhà cung cấp natri nitrat tự nhiên lớn nhất thế giới. Và ít ai biết rằng, ngoài vai trò kinh tế thì natri nitrat còn là nguyên liệu cho những xung đột quân sự trong lịch sử. Ban đầu, hoạt động khai thác nguồn tài nguyên này chủ yếu diễn ra tại tỉnh Tarapacá của Peru, nhưng vào những năm 1860, sự khai thác đã nhanh chóng mở rộng sang vùng Antofagasta thuộc Bolivia dưới sự dẫn đầu của các công ty đến từ Chile và Anh. Hoạt động kinh tế này đã dẫn đến những biến đổi sâu sắc trong nhân khẩu học khu vực. Một làn sóng lớn công nhân Chile đã di cư đến đây, khiến số lượng công nhân tại Antofagasta tăng vượt bậc so với công nhân Bolivia. Về phần mình, Peru đã ban hành một đạo luật vào năm 1849 để cho phép hàng nghìn lao động Trung Quốc nhập cư. Họ phải chịu đựng điều kiện lao động tương tự như nô lệ và phải đối mặt với sự phân biệt đối xử dai dẳng trong nhiều thập kỷ. Bước vào những năm 1870, sự suy thoái kinh tế toàn cầu đã tác động tiêu cực đến khu vực này, cùng với áp lực gia tăng từ Chile.
Tuy nhiên, nguyên nhân trực tiếp dẫn đến xung đột là quyết định của Bolivia tăng thuế đối với các công ty nước ngoài khai thác nichat từ lãnh thổ của mình vào năm 1878, một mức tăng nhằm hỗ trợ quá trình tái thiết sau khi động đất và sóng thần đã tàn phá nước này một năm trước đó. Công ty nichat Antofagasta, một liên doanh giữa Anh và Chile, đã từ chối trả khoản thuế gia tăng này, cho rằng đó là sự vi phạm các quyền lợi của họ. Sau khi các cuộc đàm phán không thành công, chính phủ Bolivia đã quyết định tịch thu tài sản của công ty và tổ chức đấu giá. Tuy nhiên, vào ngày đấu giá 14 tháng 2 năm 1879, quân đội Chile đã tiến hành chiếm đóng thành phố cảng Antofagasta. Peru bị ràng buộc bởi Bolivia trong hiệp ước bí mật liên minh giữa nước này và Bolivia trước đây nên cũng đã cùng tham chiến. Với lực lượng hùng hậu cùng chiến thuật hiệu quả, chiến dịch quân sự trên bộ của Chile sau đó đã đánh bại quân đội của hai nước láng giềng. Bolivia đã rút lui sau trận Tacna diễn ra vào ngày 26 tháng 5 năm 1880. Dù quân đội Peru và các phần tử còn lại đã thực hiện các cuộc chiến tranh du kích, nhưng không thể thay đổi kết cuộc của cuộc chiến. Ngày 20 tháng 10 năm 1883, Chile và Peru đã ký kết hiệp ước Ancon và một năm sau đó, nước này tiếp tục ký một thỏa thuận ngừng bắn với Bolivia. Với chiến thắng trong cuộc chiến tranh Thái Bình Dương, Chile cuối cùng đã mở rộng lãnh thổ về phía Bắc khi chiếm tổng cộng 184.722 km vuông đất từ Peru và Bolivia. Phần lớn diện tích đất này là chính sa mạc Atacama, qua đó giúp họ giành được quyền kiểm soát các mỏ nichat quý giá. Việc khai thác tài nguyên đã góp phần tạo nên một thời kỳ thịnh vượng cho Chile sau đó, thúc đẩy phát triển kinh tế và gia tăng ảnh hưởng của nước này tại khu vực Nam Mỹ. Giấc mơ lithium của Chile, phước lành hay tai họa? Có thể thấy xuất phát từ nhiều nguyên nhân khác nhau mà lãnh thổ Chile hiện chiếm phần lớn sa mạc Atacama và có nhiều lợi thế trong việc tiếp cận các nguồn tài nguyên khoáng sản tại đây. Nhưng ở thời điểm hiện tại, không phải natri nichat mà lithium mới là tâm điểm trong cuộc chạy đua sản xuất năng lượng từ Chile. Như các bạn đã biết, lithium được dùng để chế tạo pin lithium-ion có thể sạc lại cho các thiết bị điện như điện thoại di động, máy tính xách tay cho đến ô tô và máy bay. Là một phần của tam giác lithium của Mỹ Latin cùng với Argentina và Bolivia, Chile đang nỗ lực giành lại vị thế là nhà sản xuất lithium hàng đầu thế giới, danh hiệu từng thuộc về quốc gia Nam Mỹ này cho đến khi rơi vào tay Australia vào năm 2016. Hiện nay họ đang khai thác vàng trắng từ cánh đồng muối Atacama, một trong những khu vực giàu lithium bậc nhất thế giới. Trong nhiều năm qua, quốc gia này luôn muốn thúc đẩy sản xuất lithium và có khả năng sản xuất pin trong nước, phá vỡ mô hình cung ứng cổ điển khi các nước Mỹ Latin cung cấp nguyên liệu cho các sản phẩm được sản xuất ở nơi khác. Để đạt được mục tiêu ấy, vào tháng 1 năm 2024, chính phủ đã ký hợp đồng nhượng quyền khai thác với công ty khai thác SQM, một thỏa thuận sẽ giúp sản lượng khai thác tăng lên đến 300.000 tấn lithium vào năm 2030, tức cao gấp 7 lần so với con số 44.000 tấn ở thời điểm hiện tại. Tuy nhiên, những tham vọng của chính phủ lại không được lòng dân, nhiều làn sóng phản đối đã diễn ra và những người biểu tình cho biết việc khai thác nó có thể phải trả giá khủng khiếp cho môi trường. Họ xuống đường với những biểu ngữ mang dòng chữ lithium cho Chile, không phải cho Soquimic, ám chỉ đến SQM, tên gọi trước đây của công ty này khi còn là doanh nghiệp nhà nước. Theo đó, Soquimic đã trải qua quá trình tư nhân hóa trong giai đoạn ông Augusto Pinochet lãnh đạo Chile vào những năm 1980. Đáng chú ý, gia đình của nhà độc tài quá cố vẫn nắm giữ nhiều cổ phần trong công ty này, vốn bị cáo buộc tham nhũng và vi phạm các quy định về bảo vệ môi trường. Trong những năm gần đây, SQM đã nhiều lần bị điều tra về tội rửa tiền, trốn thuế và tài trợ cho các chiến dịch bất hợp pháp. Đó là còn chưa kể, Chile là quốc gia duy nhất trên thế giới thực hiện tư nhân hóa hoàn toàn tài nguyên nước và quản lý nguồn nước. Hiện nay, SQM sở hữu quyền sử dụng nước tại khu vực xung quanh cánh đồng muối Atacama và nhiều nhà bảo vệ môi trường cáo buộc rằng công ty này đang tận dụng nguồn tài nguyên quý giá tại vùng sa mạc trên để thu lợi từ việc sản xuất lithium. Thêm vào đó, lithium ở Chile được sản xuất thông qua quá trình bay hơi nước muối trong ao hoặc hồ chứa đầy nước được bơm từ bên dưới các bãi muối. Do đó, nhiều người lo ngại rằng việc khai thác tài nguyên này tại sa mạc Atacama sẽ có tác động trực tiếp đến trữ lượng nước trong khu vực. Mực nước ngầm sẽ bị hạ xuống và khô cạn, khiến cho các con sông, suối và vùng đất ngầm nước, những nơi sinh sống của động vật hoang dã, trở nên dễ bị tổn thương hơn bao giờ hết. Có thể nói rằng, sự phong phú về khoáng sản của nơi đây đối với cư dân địa phương vẫn đang trở thành một lời nguyền. Hoạt động khai thác lithium không chỉ đe dọa nguồn nước mà còn tác động nghiêm trọng đến các cộng đồng bản địa. Sự cạn kiệt nguồn nước đã buộc cộng đồng chăn cừu phải rời bỏ vùng núi và di chuyển vào các thành phố, ảnh hưởng trực tiếp đến sinh kế và lối sống của họ.
Trong khi việc khai thác lithium vẫn đang trở thành tâm điểm căng thẳng, thì một vấn nạn nhức nhối khác cũng đã xảy ra tại vùng sa mạc này trong nhiều năm qua. Ít ai biết rằng Chile, mà đặc biệt là sa mạc Atacama, từ lâu đã là nơi tập trung đồ cũ hoặc đồ không bán được ở châu Âu, châu Á và châu Mỹ. Ước tính mỗi năm có tới 39.000 tấn quần áo đồ cũ đổ về sa mạc này, và riêng năm 2021 con số đã lên tới hơn 46.000 tấn. Sự gia tăng đó chủ yếu là hậu quả của ngành thời trang nhanh, vốn mô tả các sản phẩm quần áo được sản xuất nhanh chóng để bắt kịp xu hướng hay sao chép ý tưởng từ các buổi trình diễn thời trang. Ngành thời trang nhanh cho phép người tiêu dùng dễ dàng mua sắm những món đồ hợp thời với giá cả phải chăng, nhưng đồng thời lại tạo ra một lượng lớn rác thải quần áo bị bỏ đi, tập trung tại các bãi rác quần áo như sa mạc Atacama. Các chuyên gia môi trường đã cảnh báo rằng những món đồ này chứa nhiều hóa chất độc hại, kéo dài thời gian phân hủy lên tới 200 năm và có tính chất ô nhiễm tương đương với lốp xe và nhựa phế thải, từ đó gây đe dọa nghiêm trọng cho đất, không khí và nước ngầm. Ô tô đã qua sử dụng cũng tràn vào Chile thông qua khu thương mại tự do. Trong khi nhiều chiếc có tuổi đời mới hơn có thể xuất khẩu sang Peru, Bolivia hay Paraguay, thì những chiếc còn lại bị vứt bỏ ở các bãi rác rộng hàng km trong sa mạc Atacama, tạo nên cảnh quan cực kỳ lộn xộn và nhếch nhác. Vốn là một trong những sa mạc nổi bật nhất thế giới, nhưng ở thời điểm hiện tại, Atacama đang phải đối diện với nguy cơ xói mòn tài nguyên khoáng sản. Đồng thời, việc dân số tăng nhanh và mở rộng phạm vi sinh sống trên vùng sa mạc này cũng gây ra nhiều vấn đề về môi trường và xã hội. Tình trạng ấy đòi hỏi sự can thiệp và giải quyết cấp thiết từ các quốc gia có lãnh thổ thuộc khu vực nhằm tìm ra các giải pháp bền vững để bảo tồn tài nguyên thiên nhiên, đồng thời hỗ trợ các cộng đồng địa phương trong bối cảnh biến đổi khí hậu ngày càng diễn ra trầm trọng. Và đó là những thông tin về sa mạc Atacama, một trong những khu vực khô cằn bậc nhất thế giới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.